đến xem mùa cưới. Chân hai cong nỉ, tay dù hồng, lâu thật lâu mới có được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem cô dâu thon thon y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có hay.
Không gian nơi đây thật bình yên, một bờ cỏ xanh tươi mơn man giờ bóng cây, mặt hồ yên ả lấp lánh những ánh nắng mai nhẹ nhàng chạy theo con đường trong sương lãng mạn. Anh đi bên em một ngày mới, cảm nhận ra trong con tim anh rất khó nói nên lời. Mình yêu nhau đã lâu rồi nhưng đôi khi anh vẫn hỏi lòng rằng tại sao. Tại sao chính anh đã khiến em rung động? Tại sao có thể trải qua bao thăng trầm, buồn vui đắng cay mà vẫn đong đầy những khát khao tình yêu suốt đời được có nhau. Bàn tay vuốt lên mái tóc em nhu nhuyễn, cảm ơn nhé tình yêu. Giữa bóng cây, mặt hồ yên ả lấp lánh những ánh nắng mai nhẹ nhàng chạy theo con đường trong sương lãng mạn. Anh đi bên em một ngày mới, cảm nhận ra trong con tim anh rất khó nói nên lời. Mình yêu nhau đã lâu rồi nhưng đôi khi anh vẫn hỏi lòng rằng tại sao. Tại sao chính anh đã khiến em rung động? Tại sao có thể trải qua bao thăng trầm, buồn vui đắng cay mà vẫn đong đầy những khát khao tình yêu suốt đời được có nhau. Bàn tay vuốt lên mái tóc em nhu nhuyễn, cảm ơn nhé tình yêu. Vì em sẽ mãi là những hy vọng, một cơn mơ anh không thể nào nghĩ tới. Rồi sẽ có một ngày được yêu em và bên em mãi mãi. Tại sao chính anh đã khiến em rung động? Tại sao anh luôn trải qua bao tháng trầm, buồn vui đắng cay, đắng cay mà vẫn nồng đầy những khát khao tình yêu. Mình về mặt nhau mới, mái tóc em nhung nhuyễn,
dâu, đây là bà nội của cô dâu, đây là bà ngoại của cô dâu, cùng với họ hàng, cô dì, chú bác của hai bên họ nội họ ngoại cô dâu cũng tề tịnh về đây đông đủ để đón tiếp họ nhà trai. Thay mặt họ nhà trai, chúng tôi xin trân trọng kính chào và cảm ơn các quý vị họ nhà trai. Xin chào kính chúc họ nhà trai lời kính chúc sức khỏe, lời chào thân thương. Nhận
này. Cho tôi được nhận đây, cả chúng tôi được gửi gắm cháu Nhật Linh đến tôi về họ nhà trai để làm sơ con nhà trai. Thì chúng tôi cũng xin lên trên mặt như thế này, cháu trai là cháu Linh và cháu Phúc con nói nhỏ của tôi như này. Bà ơi, chúng cháu rất là nhớ ơn bố mẹ cháu, nhớ ơn công công bà đây, chúng cháu cũng nói trả lời nhờ bà với con. Chúng tôi nghĩ là cha mẹ sinh con ra nâng niu bú mớ nuôi dạy các con nên người. Các con hôm nay đã lớn rồi, đã được cha mẹ hai bên tác thành cho dựng vợ gả chồng. Các cháu các con lớn thì các cháu có sự thao cho chọn là dâu hiền rể thẳng đối với hai bên gia đình. Như thế là cái điều rất là phong phú của các bậc đàn ông nhìn cha nhìn mẹ. Chúng tôi cũng thấy là rất là phấn khởi. Đấy là trên lời các cháu, chúng tôi muốn nói được cái tình cảm các cháu đối với hai họ ngày hôm nay đáp lên duyên phận các cháu. Rồi cha mẹ hai bên đã sinh thành cho các con. Thì hôm nay chúng tôi nhận dầu rồi, chúng tôi cũng chỉ có một điều như này, căn dặn các cháu như thế này. Đối với cháu Nhật Linh thì xuất giá con về nhà chồng ngoan ngoãn hiếu thảo, đẹp lòng mẹ cha, để họ hàng cô bác gần xa yêu thương quý mến, nước hoa dâu hiền. Con gái chúng tôi dặn như thế, nhưng với họ chúng tôi thì người ta nói là dâu là con, rể là khách. Nhưng với chúng tôi thì dâu là con, rể cũng là con. Bởi vì các cháu đều gọi hai bên gia đình là cha, là mẹ. Không có lý do gì mình bảo cháu là khách được, đúng không ạ? Thế thì hôm nay trong cái ngày trọng đại này, ngày lấy đi của hôm này, những dầu như dâu nhà người thì đây cũng là tôi nhận rể rồi. Tôi cũng dặn cháu rể như thế này, đạo làm con cho tròn chữ hiếu, nghĩa vợ chồng chung thủy sắt son. Dù cho biển cạn non mòn, tình chồng nghĩa vợ sắt son muôn đời. Hôm nay trong cảnh thương của các con, bà dặn mấy lời ông cha sư mẹ các con thời các khi. Hôm nay chúng tôi xin thay mặt là dặn các cháu, cô dâu chú rể, con dâu con rể, hai họ nhà ta, hai họ nhà ta từ đây là một nhà, thì dặn các cháu như thế. Nếu như các cụ không có bà nhất trí, xin các cụ không có bà một tràng vỗ tay để hưởng ứng lời chúc mừng của hôm nay. Tôi xin trân trọng mời đại diện họ nhà trai trao tươi dầu cho họ nhà gái. Treo tút trên cao ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em. Quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh. Dù tình ta như sóng du con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em. Quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm. Được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa hơi em theo anh vào nhà.
tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương. Che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Bắc Ninh vốn trong chưa tình là người Bắc Ninh vốn trong giao duyên nỗi nhớ, khách đến nhà là hát, khách uống trà là ca, khách đi xa giữ chẳng cho về, rằng người ơi sao nỡ chia lìa, rằng người ơi hãy ở bên tôi. Người đừng về đêm nay, quan họ nào chia tay, trăng thôn tre xanh buồn đến thế, câu quan họ sao hồn nhiên thế. Người đừng về đêm nay, rượu còn đầy trên tay, rót cho đây những ngày mong nhớ, rót cho đây giếng cạn tình khô, cho yêu nhau đến dài. Bắc Ninh vốn trong chưa tình là người Bắc Ninh vốn trong giao duyên ngồi à, có chút gì nhường khách, có mối tình đành xa, chút thơ ngây giữ lại riêng mình, rằng người sinh sao đứng một mình, rằng người sinh ơi hãy ngồi bên tôi. Người đừng về đêm nay, chuyện buồn rượu thêm say, trai thôn tre có người xa quê, gái thôn dọc có người ngồi khóc. Người đừng về đêm nay, giọt rượu nào chua cay, hát cho người muốn trùng bề dâu, hát cho dòng đuông đỏ vực sâu, cho xa nhau dứt ruột tình đầu. Người đừng về đêm nay, quan họ tình thơ ngây. Đừng về đêm nay.
quan họ tình thơ ngây. Người đừng về đêm nay. Quan họ tình thành hôn, có một người yêu mãi một người.
nhạc dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Anh chẳng yêu nàng,
chi đây ơi nàng nàng ơi ơi nàng nàng ơi anh chẳng yêu nàng anh đến mà chi đây. Rơi nước rơi nước rơi trầu rơi nước rơi trầu sau kết mà nhân duyên ơi nàng nàng ơi ơi nàng nàng ơi rơi nước rơi trầu sau kết mà nhân duyên đi. Ta quyết mà.
à? Ủa, tao Phúc. Hôm nay vợ chồng tôi hết sức phấn khởi là được sự ủng hộ của gia đình, gia tộc, các bên ngoài và được sự ủng hộ của cán bộ và nhân dân thôn Đình Mỗ tạo điều kiện thuận lợi về địa điểm tổ chức lễ thành hôn cho con trai của chúng tôi. Trước hết tôi xin được chân thành cảm ơn trên các cụ, các quý vị đại biểu Hà Nội, các bên ngoài và bạn bè của cháu Phúc, con trai của tôi đã có mặt tại phòng hôn lễ hôm nay để chung vui với gia đình và mừng hạnh phúc cho con của chúng tôi là Trịnh Minh Phúc. Tôi xin được chân thành cảm ơn trên các cụ Hà Nội, các bên ngoài, các bà con cô bác của làng xóm và bạn bè của cháu Phúc đã có mặt hôm nay để động viên và cũng là niềm vinh hạnh rất lớn của gia đình chúng tôi được tiếp đón trên các cụ Hà Nội, các bên ngoài và nhân dân cũng như là bạn bè của con trai chúng tôi là Trịnh Minh Phúc tại cuộc vui hôm nay của gia đình. Một lần nữa tôi xin hết sức chân thành cảm ơn.
Giọt mưa thu du em mãi thôi, hồn em khi không sao xuyến môi khi gặp anh. Tàn đông heo mây cứ gió lay, dù nghe tim em bao ngất ngây. Vì sao đôi khi anh nói không nên lời. Tàn đông heo mây khi em bay, mùa xuân trên cao rêu đắm say. Lòng ta lao sao khi nắm tay nhau lần đầu. Em ơi xuân về bao nhiêu hoa lá say, câu cười câu ca thêm ngất ngây, tình khúc nó đôi thành lễ tân hôn. Anh nghe trong lòng yêu em bao thiết tha, khi đời đôi ta thôi cách xa, ngày đám cưới anh và em đây rồi. Đầu năm đôi ta chưa biết nhau, hè xuân sao trôi qua đã lâu, gặp nhau đôi câu anh nói sao dịu dàng. Rồi thu đi qua cho lá rơi, giọt mưa thu du em mãi thôi, hồn em khi không sao duyên môi khi gặp anh. Tàn đông heo mây cứ gió lay, dù nghe tim em bao ngất ngây. Vì sao đôi khi anh nói không nên lời. Tàn cơn heo mây khi em bay, mùa xuân trên cao rêu đắm say. Lòng ta lao sao khi nắm tay nhau lần đầu. Em ơi xuân về bao nhiêu hoa lá say, câu cười câu ca thêm ngất ngây, tình khúc lứa đôi thành lễ tân hôn. Anh nghe trong lòng yêu em bao thiết tha, khi đời đôi ta thôi cách xa, ngày đám cưới anh và em đây rồi. Anh nghe trong lòng yêu em bao thiết tha,
trên đôi môi là yêu không phải vui, tình yêu có bao giờ đổi thay. Và em vẫn nhớ hương ngọc lan năm nào chứng nhân cho em và anh thầm mong ta bên nhau. Bà thì bạn bè của cô dâu chú rể thì tôi đại diện cho nhà trai đứng cho cáo là tôi là trưởng đoàn và đồng thời là cô ruột tức là em ruột của ông Quảng ấy là người dẫn lễ thì xin báo cáo toàn thể trong hôm thì chúng tôi đã có ý kiến từ thời kỳ tháng 6 mà thì hôm nay ấy, là xác định đó là một cái mùa thu rất là đẹp. Thế cho nên là ông Quảng và Đồng đã chọn một cái ngày mùa thu để được là đón là cháu Nhật Linh về làm con dâu của gia đình và đồng thời là con dâu của đội tộc chúng tôi. Thì hôm nay là đoàn chúng tôi đi là sẽ có cơi trầu để là đến được là xin phép mà trên các cụ thì các ông bà để được là đón là cháu Linh về làm con dâu của chúng tôi. Thì xin mời ông bà ra nhận cơ chầu. Vâng, kính thưa quý vị, vừa rồi quý vị được trở lại với ý kiến phát biểu của vị diện cho bên gia đình họ nhà trai. Bác đã có ý kiến phát biểu để chính thức làm tục trao nhận lễ trên dâu. Và lúc này thì xin mời toàn thể quý vị chúng ta đã cùng đón nghe lời phát biểu đáp từ của vị diện cho bên gia đình họ nhà gái. Thưa các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị và toàn thể quý vị đại biểu đại diện cho họ nhà trai, họ nhà gái. Hôm nay, ông đại diện cho họ nhà trai đã có cây dầu đến để xin cháu Nhật Linh về làm dâu của họ nhà ta. Thì thay mặt họ nhà gái, chúng tôi xin nhận cây dầu và cử mẹ cháu là người thân sinh cho cháu lên để nhận cái cây dầu mà họ nhà trai đã mang đến để dâng lễ cho họ nhà gái, đồng thời để xin cháu về làm dâu họ nhà chúng ta. Một lần nữa chúng tôi xin phép được thay mặt họ nhà gái gửi lời trân trọng cảm ơn họ nhà trai, kính chúc các quý vị đại biểu mạnh khỏe và chúc phúc cho hai cháu. Xin trân trọng cảm ơn. Trong vòng tay tựa như dáng thiên thần, cùng nhau hát ca đẹp như giấc mơ hồng. Ngày vui hạnh phúc tình yêu lứa đôi mình, cùng năm tháng dài tình ta luôn
trong vòng tay tựa như dáng thiên thần, cùng nhau hát ca đẹp như giấc mơ hồng. Ngày vui hạnh phúc tình yêu lớn đôi mình, cùng năm tháng dài tình ta luôn thắm tươi. Em trong gió miên man theo từng bước chân.
trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trên đường quê cô dâu đôi má hồng về nhà chồng tung bay sáng pháo rơi đầy đường quê tôi trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu hồi kia thăm mãi bên dàn trầu mai sau đôi lửa chung nhịp cầu nhịp cầu đưa em qua bên sông nhịp cầu đưa em qua phố đông gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng theo anh về phố chợ thênh thang trên con đường nắng đổ chan chan gió miên man theo từng bước chân nàng đám cưới về trên thành đô hôm nay trông chú rể thật là hiền trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ hàng trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Lần dần là anh ngắn tay.
không phải sao để gì mà xin Chúa ơi không phải sao để cô dâu của chúng ta sẽ cúi chào quan viên hai họ. Xin mời. Kính thưa quý vị, không thể thiếu hai gương mặt rất quan trọng trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay, đó chính là sự hiện diện của hai vị trưởng đoàn, quan viên họ nhà gái, họ nhà trai sẽ lên sân khấu để đi vào phần lễ đầu tiên, đó chính là trao dâu, nhận dâu. Xin được trân trọng kính mời hai bác lên sân khấu. Rất là nồng nhiệt của toàn thể quý vị đã dành tặng cho cô dâu chú rể trong ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với phần lễ đầu tiên, đó chính là trao dâu và nhận dâu. Và trước khi, vâng ạ, ông đại diện của bên gia đình của họ nhà trai và bác gái đây ạ, đại diện họ nhà gái có đôi lời phát biểu kiến. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị và toàn thể quý vị hai họ nhà trai, nhà gái. Hôm nay được rất rất xa xôi, chúng tôi ở Hưng Yên, miền quê của Nhãn Lồng Hưng Yên đã đưa cháu gái của chúng tôi về đây để làm dâu con các cụ ở quê hương Bắc Ninh. Về đây chúng tôi được họ nhà trai tiếp đón rất nhiệt tình, đã đem những lời hát ca tiếng hát rất ngọt ngào để đón khách, những tình cảm rất đầm ấm để đón tiếp chúng tôi. Thay mặt cho họ nhà gái, chúng tôi xin gửi lời kính chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành nhất đối với họ nhà trai ở quê hương Bắc Ninh của chúng ta. Chúng tôi đến đây, chúng tôi thấy như thế này ạ. Đường đất rất là xa xôi, nhưng mà các cháu là yêu nhau thì mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Yêu nhau chẳng quản đường xa, từ đây hai họ một nhà chúc mai, cùng nhau xây đất tương lai, chung xây hạnh phúc nghĩa dài trăm năm. Chúng tôi đến đây được sự đón tiếp của họ nhà trai, và chúng tôi hôm nay là đến đem cháu gái Nhật Linh của chúng tôi để trao cho bên họ nhà trai để nhận làm con làm cháu trong nhà. Thay mặt cho họ nhà gái chúng tôi đưa cháu về đây, chúng tôi xin có đôi lời để nhắc cháu như thế này ạ. Xuất giá con về nhà chồng, ngoan ngoãn hiếu thảo, đẹp lòng mẹ cha, để họ hàng cô bác gần xa yêu thương quý mến, nếp na dâu hiền. Và người ta vẫn nói như thế này ạ, dâu là con, rể là khách. Nhưng với chúng tôi thì quan niệm như thế này, các cháu đều gọi hai bên gia đình là cha là mẹ, thì không thể gọi các cháu là khách được, mà các cháu cũng là con. Đã là con thì chúng tôi cũng xin phép hai họ được dặn cháu rể chúng tôi đôi lời như thế này ạ. Đạo lòng con phải cho tròn chữ hiếu, nghĩa vợ chồng chung thủy sắt son, dù cho biển cạn non mòn, tình chồng nghĩa vợ sắt son muôn đời. Hôm nay trong ngày vui của con bà dặn đôi lời, công cha sữa mẹ các con thời khắc ghi. Xin phép hai họ chúng tôi chỉ căn dặn các cháu đôi lời như vậy, và nếu hai họ chúng ta nhất trí với lời dặn dò của tôi đối với hai cháu, xin hai họ cho tôi một tràng pháo tay để cổ vũ. Còn chúng tôi đã trao cháu gái của chúng tôi về họ nhà trai để làm dâu con các cụ, và đến đây là hết. Trước khi ngừng lời, xin trân trọng kính chúc sức khỏe các cụ ông, các cụ bà, các quý vị đại biểu khách quý. Chúc hai họ nhà ta vui tươi mạnh khỏe và chúc phúc cho hai cháu ạ. Vâng, xin cảm ơn những lời phát biểu và ngọc của bác đại diện quân viên họ nhà gái chúng ta. Xin hỏi bác có phải là nhà giáo không ạ? Vâng, cháu cũng đoán được như thế. Những lời phát biểu của bác rất là có cái gì đó rất là nho giáo phải không ạ? Và thưa quý vị, chúng ta cũng được biết rằng là nhãn lồng Hưng Yên thì rất là ngon rồi phải không ạ? Mà ăn nhãn lồng mà lại hát quan họ nữa thì càng là tuyệt vời đúng không ạ?
Vâng ạ, ăn nhẫn lồng, chơi quan họ, có tinh mới có tưởng ạ. Vâng ạ, xin cảm ơn cô rất nhiều. Và bây giờ thì để đáp lời cũng như là có đôi lời phát biểu để nhận dâu, cháu xin được trân trọng kính mời ông Trịnh Đình Trung sẽ thay mặt cho gia đình quân viên họ nhà trai. Xin mời ông. Kính thưa quân viên họ nhà và gia đình, tôi thay mặt cho gia đình Hoàng và bà Đồng trước khi lên cháu dâu có đôi lời phát biểu. Những cái tôi định phát biểu thì họ con họ là gái đã phát biểu rồi thì nó cũng chung ý kiến luôn. Thế là tôi xin có mấy câu thơ chúc họ hơn là các cháu này. Tôi xin đọc trước và sau là sau chúc mừng hạnh phúc hai cháu. Để từ sen ngó đào tơ đoàn chín ngô thước bắc cầu sông ngân hải đường hai đường sẽ sóng đông nân liên hoan đoàn kết như châu trần nước hoa sớm đào tối mặn nhân nga trước còn trắng gió sầu già áo vàng mùa thu kỷ hạ ấy là đến thu anh tí sinh thảo còn trời xin là hết đấy. Sau đây là ủy quyền của ông Đầm, ông quản của bà Đầm xin được có lời phát biểu thay mặt cho gia đình và trong chồng họ chính thức lên nhận lời giao dâu của quan viên họ nhà gái và nhận cháu Linh về làm dâu là con ông Quảng và bà Đầm và các cháu một gia đình đại gia đình từ xưa đến đều ăn ở phúc đức tài mẫu, có những cái chuyện anh trên em dưới và giữ sự đoàn kết trong gia đình và trong họ theo gương những người chị anh đi trước. Thế thì bác cũng không biết nói gì hơn, thì biết là căn dặn các cháu đôi lời như thế, các cháu cũng chấp nhận cho để gia đình thật đầm ấm, thật hạnh phúc mà ăn ở phúc đức tài báu. Thì tại các cháu làm những việc thiện thì nó theo biểu thiện, mà làm những việc không thiện thì nó sẽ theo không thiện. Thì mong các cháu hết sức ở thiện và nhìn lên anh trên em dưới để ăn ở và cư xử đối với đời. Xin hết ý kiến. Sức sống mới cảm ơn em tình yêu của anh, cảm ơn em tình yêu của anh, một nụ hôn ngọt ngào ấm áp xua tan đi lạnh giá mùa đông cho nụ hồng tung cánh đón xuân về, cảm ơn em một mùa xuân tình yêu của anh. Cùng bao nhớ thương nồng nàn, dù phong ba bao tố không làm tình yêu phải tàn. Xin cho mai sau bên em tình này không rời, hãy hứa sẽ mãi bên nhau không cách xa. Cảm ơn em, cảm ơn cuộc đời mang em đến như một giấc.
cho nụ cười hé nở trên môi, cho cuộc đời một sức sống mới. Cảm ơn em, tình yêu của anh. Cảm ơn em, tình yêu của anh. Một nụ hôn ngọt ngào ấm áp, xua tan đi lạnh giá mùa đông, cho nụ hồng tung cánh đón xuân về. Cảm ơn em, một mùa xuân tình yêu của anh. Bên nhau cùng bao yêu thương nồng nàn, dù phong ba bão tố không làm tình yêu phai tàn. Xin cho mai sau bên em tình này không rời, hãy hứa sẽ mãi bên nhau không cách xa. Cảm ơn em, cảm ơn cuộc đời mang em đến như một giấc mơ. Bên nhau cùng bao yêu thương nồng nàn, dù phong ba bão tố không làm tình yêu phai tàn. Xin cho mai sau bên em tình này không rời, hãy hứa sẽ mãi. Cảm ơn em, cảm ơn cuộc đời mang em đến như một giấc mơ. Thank you.
muôn sắc vì hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền em mối duyên trầu cau. Cô dâu xinh quá xinh là xinh, bên chú rể hiền xứng lại vừa đôi. Bà con hai họ chúc mừng, mong đôi vợ chồng duyên mới cho bền lâu. Niềm vui niềm